Vũ trụ rộng lớn đến mức nào? Vũ trụ trải dài trong bóng tối, một khoảng không vô tận nơi ánh sáng chỉ là những hạt bụi lấp lánh giữa đại dương đen kịt. Những thiên hà trôi dạt như những hòn đảo cô đơn giữa không gian. Mỗi thiên hà chứa hàng trăm tỷ ngôi sao. Mỗi ngôi sao có thể mang theo những thế giới riêng. Những hành tinh có thể trống rỗng và lạnh lẽo, hoặc có thể tràn đầy sự sống. Đó là câu hỏi ám ảnh nhân loại từ thuở sơ khai. Chúng ta có thực sự cô độc trong vũ trụ này hay không? Vào một đêm tối, tĩnh lặng trên trái đất, khi ta ngước nhìn bầu trời đầy sao, ánh sáng từ những thiên thể xa xôi đã mất hàng triệu, thậm chí hàng tỷ năm mới đến được mắt ta. Điều này có nghĩa là những vì sao mà ta thấy có thể đã biến mất từ lâu. Chúng chỉ còn là những bóng ma của quá khứ. Trong cái nhìn ấy, con người nhận ra sự nhỏ bé của mình giữa vũ trụ bao la. Nhưng cũng chính từ sự nhỏ bé ấy mà trí tò mò trỗi dậy, thôi thúc chúng ta tìm kiếm những gì còn chưa biết. Từ những nền văn minh cổ đại, con người đã nhìn lên bầu trời và đặt ra câu hỏi về vị trí của mình trong vũ trụ. Người Babylon, người Ai Cập, người Hy Lạp cổ đại đã quan sát các vì sao, vẽ bản đồ thiên văn và tưởng tượng ra những câu chuyện thần thoại về những thực thể siêu nhiên. Nhưng mãi đến thế kỷ 16, khi Nicolaus Copernicus công bố mô hình nhật tâm, con người mới dần thoát khỏi quan niệm địa tâm, bắt đầu hiểu rằng trái đất chỉ là một hành tinh quay quanh mặt trời. Sau đó, Johannes Kepler với các định luật về chuyển động hành tinh và Isaac Newton với định luật vạn vật hấp dẫn đã củng cố quan niệm khoa học về vũ trụ. Thế kỷ 20 là một bước ngoặt lớn khi Albert Einstein giới thiệu thuyết tương đối rộng vào năm 1915, giúp con người hiểu được bản chất không thời gian và lực hấp dẫn trên quy mô vũ trụ. Edwin Hubble vào năm 1929 đã quan sát thấy rằng các thiên hà đang dần rời xa nhau, chứng minh rằng vũ trụ đang giãn nở. Điều này dẫn đến sự hình thành của mô hình Big Bang, giả thuyết rằng vũ trụ bắt đầu từ một điểm kỳ dị vô cùng nhỏ và nóng cách đây khoảng 13,8 tỷ năm. Khi quan sát vũ trụ, ta nhận ra rằng số lượng thiên thể là khổng lồ ngoài sức tưởng tượng. Chỉ riêng trong dải ngân hà, có ít nhất 100 đến 400 tỷ ngôi sao, và vũ trụ quan sát được có khoảng 2.000 tỷ thiên hà. Nếu mỗi ngôi sao trung bình có vài hành tinh quay quanh, thì số lượng hành tinh tiềm năng là hàng trăm nghìn tỷ. Với số lượng khổng lồ như vậy, liệu có thể nào trái đất lại là nơi duy nhất có sự sống? Phương trình Drake do nhà thiên văn học Frank Drake đề xuất vào năm 1961 đưa ra một cách tiếp cận để ước tính số nền văn minh có thể tồn tại trong dải ngân hà. Phương trình này tính đến các yếu tố như tỷ lệ hình thành sao, số lượng hành tinh có thể ở được quanh mỗi ngôi sao, xác suất sự sống phát triển, xác suất sự sống tiến hóa thành nền văn minh có công nghệ liên lạc và thời gian tồn tại của nền văn minh đó. Dù nhiều tham số của phương trình này chưa thể xác định chính xác, nhưng ngay cả với những ước tính bảo thủ nhất, kết quả vẫn cho thấy có thể tồn tại hàng ngàn nền văn minh trong thiên hà của chúng ta. Những khám phá về ngoại hành tinh trong 3 thập kỷ qua đã củng cố mạnh mẽ khả năng tồn tại sự sống ngoài trái đất. Vào năm 1995, Michel Mayor và Didier Queloz phát hiện hành tinh 51 Pegasi B, đánh dấu lần đầu tiên con người tìm thấy một hành tinh ngoài hệ mặt trời quay quanh một ngôi sao giống mặt trời. Kể từ đó, các kính thiên văn như Kepler và TESS đã giúp phát hiện hơn 5.000 ngoại hành tinh, nhiều trong số đó nằm trong vùng có thể sinh sống, khoảng cách lý tưởng từ ngôi sao trung tâm để nước lỏng có thể tồn tại trên bề mặt hành tinh. Những nghiên cứu gần đây tập trung vào việc tìm kiếm dấu hiệu sinh học biosignatures và dấu hiệu công nghệ technosignatures từ các hành tinh xa xôi. James Webb Space Telescope được phóng lên vào năm 2021 có thể phân tích thành phần khí quyển của các ngoại hành tinh, giúp chúng ta tìm kiếm các dấu hiệu hóa học như oxy, methane, ozone, những chất có thể liên quan đến sự sống. Ngoài ra, chương trình SETI Search for Extraterrestrial Intelligence vẫn đang không ngừng lắng nghe các tín hiệu vô tuyến từ vũ trụ, hy vọng một ngày nào đó sẽ nhận được tín hiệu từ một nền văn minh khác. Nhưng nếu có nhiều nền văn minh như vậy, tại sao đến nay chúng ta vẫn chưa liên lạc được với ai? Đây chính là nghịch lý Fermi, được đặt theo tên nhà vật lý Enrico Fermi, người đã đặt câu hỏi nổi tiếng: họ ở đâu cả rồi?
Một số giả thuyết đã được đưa ra để giải thích nghịch lý này. Có thể các nền văn minh ngoài hành tinh quá xa xôi, hoặc họ sử dụng cách liên lạc mà chúng ta chưa thể nhận diện. Cũng có thể các nền văn minh có xu hướng tự hủy diệt trước khi đạt đến khả năng du hành giữa các vì sao. Hoặc có lẽ chúng ta chỉ là những sinh vật non trẻ trong vũ trụ mênh mông này, và những nền văn minh khác đang chờ chúng ta trưởng thành để tham gia vào một cộng đồng vũ trụ rộng lớn hơn. Câu hỏi về sự sống ngoài trái đất không chỉ là vấn đề khoa học mà còn chạm đến bản chất của nhân loại. Nếu chúng ta phát hiện ra một nền văn minh khác, điều đó sẽ thay đổi cách chúng ta nhìn nhận chính mình. Chúng ta không còn là trung tâm của vũ trụ, mà chỉ là một phần nhỏ trong một bức tranh lớn hơn nhiều. Nhưng ngay cả khi không tìm thấy ai khác, cuộc hành trình khám phá này vẫn có ý nghĩa. Nó thúc đẩy con người vươn xa hơn, tìm kiếm những chân trời mới và hiểu sâu hơn về vị trí của mình trong vũ trụ rộng lớn này. Những bí ẩn chưa lời giải của vũ trụ vẫn đang bao trùm nhân loại, như một bài toán khổng lồ mà chúng ta chỉ mới chạm vào những con số đầu tiên. Nhưng với mỗi khám phá, chúng ta lại tiến thêm một bước gần hơn đến câu trả lời về sự tồn tại của những nền văn minh khác. Nếu nhìn vào lịch sử trái đất, ta có thể thấy rằng sự sống không phải là một điều hiếm hoi hay ngẫu nhiên. Trái đất hình thành khoảng 4,5 tỷ năm trước, nhưng phải mất gần 1 tỷ năm sau, những dấu hiệu đầu tiên của sự sống mới xuất hiện dưới dạng các vi khuẩn cổ đại. Những sinh vật đơn bào này tồn tại hàng tỷ năm trước khi tiến hóa thành sinh vật đa bào, và chỉ trong khoảng 600 triệu năm trở lại đây, sự sống phức tạp mới bùng nổ. Điều đó có nghĩa là trong phần lớn lịch sử hành tinh, trái đất là một thế giới của vi sinh vật. Nếu áp dụng điều này vào vũ trụ, có lẽ sự sống đơn giản có thể khá phổ biến, nhưng sự sống thông minh thì cực kỳ hiếm hoi. Có thể có hàng tỷ hành tinh trong vùng có thể sinh sống, nhưng bao nhiêu trong số đó thực sự chứa đựng sự sống? Một giả thuyết được gọi là bộ lọc filter cho rằng có một hoặc nhiều bước tiến hóa cực kỳ khó xảy ra, khiến cho sự sống thông minh hiếm hoi hoặc gần như không thể xuất hiện. Bộ lọc đó có thể nằm ở nhiều giai đoạn, có thể là từ việc sự sống hình thành từ hóa chất ban đầu, abiogenesis, từ việc sự sống đơn bào tiến hóa thành đa bào, hoặc từ sự tiến hóa của trí tuệ và nền văn minh công nghệ. Nếu bộ lọc nằm ở bước đầu tiên, tức là sự sống rất khó xuất hiện ngay từ đầu, thì có lẽ chúng ta thực sự cô độc. Nhưng nếu bộ lọc nằm ở giai đoạn phát triển nền văn minh, thì điều đó có thể báo hiệu một viễn cảnh đáng sợ, rằng các nền văn minh thường tự hủy diệt trước khi có thể liên lạc với nhau. Lịch sử của nhân loại cho thấy khả năng tự hủy diệt không phải là một viễn cảnh xa vời. Với sự phát triển của vũ khí hạt nhân, biến đổi khí hậu và trí tuệ nhân tạo, chúng ta đang ở ngưỡng cửa của những quyết định có thể định đoạt số phận loài người. Nếu các nền văn minh khác cũng trải qua những giai đoạn phát triển tương tự, có lẽ nhiều trong số họ đã không thể vượt qua những thử thách này. Nhưng cũng có một khả năng khác. Có thể có những nền văn minh đã tồn tại hàng triệu, thậm chí hàng tỷ năm trước chúng ta, nhưng họ đã chọn cách ẩn mình. Một giả thuyết được gọi là khu rừng tối, The Dark Forest, cho rằng vũ trụ là một nơi đầy rẫy nguy hiểm, nơi các nền văn minh có xu hướng im lặng và ẩn nấp, vì liên lạc với người ngoài hành tinh có thể dẫn đến sự diệt vong. Giống như những sinh vật trong một khu rừng hoang dã, mỗi nền văn minh có thể đang tự bảo vệ mình khỏi những kẻ săn mồi vô hình. Vậy nếu có một nền văn minh tiên tiến hơn nhiều so với chúng ta thì sao? Nếu họ đã tồn tại hàng triệu năm, có thể họ đã đạt đến một trình độ công nghệ mà chúng ta không thể hiểu được. Họ có thể đã phát triển trí tuệ nhân tạo vượt xa trí thông minh sinh học. Có thể họ đã tiến hóa thành những thực thể phi vật chất, hoặc thậm chí đã rời khỏi vũ trụ ba chiều mà chúng ta đang sống. Nếu có một nền văn minh như vậy, thì có lẽ chúng ta không thể nhận ra sự tồn tại của họ, giống như loài kiến không thể hiểu được công nghệ của con người. Chúng ta vẫn đang lắng nghe, vẫn đang tìm kiếm, nhưng có một câu hỏi quan trọng. Nếu một ngày nào đó, chúng ta thực sự nhận được một tín hiệu từ một nền văn minh ngoài hành tinh, chúng ta nên làm gì? Liệu chúng ta có nên trả lời hay không? Và nếu trả lời, chúng ta sẽ nói gì? Câu trả lời cho câu hỏi này có thể định đoạt tương lai nhân loại. Nếu nền văn minh kia hiền hòa và muốn giao tiếp, đó sẽ là khoảnh khắc vĩ đại nhất trong lịch sử loài người.
Nhưng nếu họ không thân thiện, hoặc nếu sự xuất hiện của họ gây ra hoảng loạn, thì điều đó có thể thay đổi xã hội theo những cách mà chúng ta chưa thể lường trước. Dù kết quả có ra sao, việc tìm kiếm sự sống ngoài hành tinh không chỉ là một câu hỏi khoa học, mà còn là một câu hỏi về bản sắc và vận mệnh của nhân loại. Chúng ta là ai trong vũ trụ này? Chúng ta có đơn độc hay không? Và nếu có những nền văn minh khác, liệu chúng ta có sẵn sàng để đối diện với họ? Vũ trụ vẫn đang chờ đợi câu trả lời. Và chúng ta, những sinh vật nhỏ bé trên một hành tinh xanh, vẫn đang dõi theo những ánh sáng xa xôi, hy vọng tìm thấy một điều gì đó ngoài chính mình. Chúng ta đã cùng nhau trải qua một hành trình dài, nhìn lại quá khứ và tiến đến hiện tại, để hiểu rõ hơn về cội nguồn của mình và những nỗ lực không ngừng nghỉ nhằm chứng minh rằng con người không đơn độc trong vũ trụ bao la. Tuy nhiên, cho đến nay, câu trả lời cho hành trình ấy vẫn chưa được tìm thấy. Nếu bạn thấy nội dung này thú vị, hãy nhấn thích và đăng ký kênh. Đó sẽ là cách để chúng ta tiếp tục đồng hành cùng nhau trong những video sắp tới.